Hiện nay nuôi cá da trơn đang phát triển rất mạnh và đem lại giá trị kinh tế cao cho người chăn nuôi. Tuy nhiên nếu không biết cách phòng bệnh cho cá thì tỷ lệ thiệt hại sẽ là rất lớn. Bên cạnh đó, hầu như tất cả các vùng nuôi cá tra đều đã xuất hiện những loại bệnh phổ biến như xuất huyết, trắng mang, trắng gan và nhất là bệnh gan, thận mủ, gây tổn thất rất lớn cho người nuôi. Có những vùng nuôi, tỷ lệ cá tra nhiễm bệnh gần như tới 100%, tỷ lệ chết cao, có khi lên đến 50-70%, và nguy cơ lây lan thành dịch bệnh rất khó tránh nếu không có biện pháp phòng hữu hiệu. Đặc biệt khả năng kháng thuốc của vi khuẩn gây bệnh này ngày càng cao do không phát hiện kịp thời và có hướng điều trị thích hợp, hiệu quả điều trị thấp, gây khó khăn cho việc điều trị bệnh trong quá trình nuôi. Thời gian gần đây vaccine phòng một số bệnh trên cá đang dần được phát triển và áp dụng, nhất là đối với những trại cá giống. Việc tiêm vaccine là công cụ hiệu quả trong việc phòng bệnh trên cá, đồng thời giảm tổn thất về kinh tế, cũng như công tác điều trị bệnh gây ra. Và quan trọng hơn nữa là việc cá khỏe mạnh, không phải dùng kháng sinh, do đó hạn chế tối đa tình trạng kháng sinh. Vì thế hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị quy trình tiêm vaccine cho cá. Đầu tiên, trước khi tiêm vaccine, quý vị cần chuẩn bị một số dụng cụ như sau: vaccine, kim tiêm, xi lanh, thuốc mê, bàn tiêm, các dụng cụ chuyên dụng để vận chuyển cá, sục khí. Đối với cá, quý vị cần kiểm tra sức khỏe của cá thông qua biểu hiện của cá nhanh nhẹn, khỏe mạnh, không lờ đờ, nổi đầu, và có thể gửi mẫu đến phòng thí nghiệm để phân lập vi khuẩn, PCR để chẩn đoán bệnh. Nếu cá khỏe mạnh, không có mầm bệnh thì tiến hành thực hiện các bước tiếp theo để chuẩn bị tiêm vaccine. Còn nếu cá có các dấu hiệu bất thường, nghi ngờ nhiễm bệnh thì không tiêm vaccine. Và quý vị chú ý không cho cá ăn trong vòng 24 giờ trước khi tiêm vaccine. Để quá trình tiêm vaccine được thuận lợi và nhanh chóng nhất thì quý vị nên chuẩn bị xi lanh tự động để tiêm vaccine cho cá. Sau khi đã chuẩn bị xong thì quý vị cần tiến hành gây mê cho cá. Để gây mê thì quý vị chuyển cá từ ao lên bể gây mê và tiến hành gây mê. Để gây mê theo phương pháp tắm, trước hết cần hòa tan thuốc gây mê vào nước, sau đó thả cá vào. Chất gây mê sẽ xâm nhập qua tơ mang cá trong quá trình hô hấp, hòa vào máu và chuyển lên não, tác dụng làm cho cá chuyển trạng thái mê. Khi đó, cá sẽ hoạt động chậm lại, sau đó mất cân bằng và không phản ứng khi bị bắt giữ, đụng chạm. Việc gây mê cho cá sẽ giúp cho việc tiêm vaccine dễ dàng và nhanh chóng hơn, sẽ hạn chế tối đa được sự tổn thương, xây xát cho cá hay tuột nhớt, bong vảy, và đồng thời dễ dàng hơn trong quá trình tiêm vaccine. Sau khi đã gây mê xong thì chuyển lên bàn tiêm để tiến hành làm vaccine. Vị trí tiêm vaccine có thể là cơ lưng hoặc xoang bụng, tùy thuộc vào từng trang trại mà quý vị có thể lựa chọn vị trí tiêm phù hợp. Vị trí tiêm thuận lợi nhất là ở xoang bụng cá, tiêm ở giữa hai vây bụng. Sau khi tiêm vaccine xong thì tiến hành thả cá vào ao nuôi và cho cá ăn lại sau 12 đến 24 giờ. Khi cho cá ăn nên bổ sung các loại vitamin tổng hợp, thuốc bổ để tăng sức đề kháng cho cá. Quý vị có thể dùng sản phẩm Avita C Max để trộn vào thức ăn cho cá, để tăng sức đề kháng, giảm stress sau quá trình tiêm vaccine. Hiện nay có nhiều loại vaccine thủy sản khác nhau, nhưng quý vị nên lựa chọn loại vaccine phù hợp với dịch tễ từng vùng để tiêm cho phù hợp. Để đảm bảo khả năng bảo hộ tốt nhất đối với dịch bệnh tại địa phương, và hạn chế tối đa việc cá ốm bệnh và phải điều trị bằng thuốc kháng sinh, giảm thiệt hại về kinh tế. Vừa rồi chúng tôi đã giới thiệu đến quý vị quy trình tiêm vaccine cho cá. Hy vọng quý vị đã có thêm nhiều thông tin bổ ích. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.